bây giờ mình đến downtown rồi. Cái building này là cái chỗ công ty của mình là EY màu vàng đó. Cái này mình là 23, 24, 25. Người ta là qua đường bọn cửa. Bây giờ mình đi vô cái kia ra để park xe của mình. Đi vô đây. Ngày nào đi vô cũng phải kéo ấn nút này, kéo có tích cực đây. Xe thì một ngày park xe trong đây là 25 đồng, thì cái đó là 600.000 Việt Nam cứ một ngày, từ sáng đến chiều. Bây giờ 8 giờ 45 thì 9 giờ bắt đầu làm. Mình mới vô thì chưa có nhiều đồ làm, thì mình đang học thôi. Cái kiểu làm ấy là mình làm từ thứ 2 đến thứ 6, mà công ty ngay bây giờ Covid xong rồi ấy, thì không có nhiều người vô làm, thì nó chỉ nó cho mình làm ở nhà hay mình lên chỗ công ty làm cũng được. Thì mình mới vô làm, mình đang học thì mình đi vô công ty nó ngon hơn. Nó nói mình vô 3 ngày một tuần, thì người ta vô nhiều nhất là từ thứ 3 đến thứ 5, và mình cứ vô thứ 2 đến thứ 6 luôn. Tại vì nó chỉ ngon hơn mình hơn. Nhiều người nhìn thấy mình là xong làm ấy, thì nó biết mình hơn. Khi nào đến giờ để nó xem mình vô công ty được không á, nó nhìn mặt mình nhiều lần thì nó biết mình ấy, thì nó ngon hơn cho mình thôi. Ở cái công ty, tên công ty á, rồi xong công ty nó có tủ lạnh để mình bỏ đồ ăn, chiều về lấy. Ok, so thì mình làm ở chỗ này, nó gọi là tên nó là EY, right? Thì việc của mình ấy, người nó gọi là valuation. Ai có tài sản, hay có nhà, hay có văn phòng, có đất, có cái gì cũng về real estate ấy, về tài sản hay đồng sản của người ta, rồi nói người ta ok, mày tao xem cái đất của mày, thì mình vô mình ấn lên mấy cái đất ở gần cái đất đó mà mới bán được bao nhiêu, thì mình xài cái đó, số đó để mình nói mình làm toán, rồi mình nói là ok, đất mày to như này, cái đất này gần đất của mày nó mới bán được 100.000 hay gì đi, thì đất mày to hơn với đất hay gần chỗ này hơn, gần chỗ đường đi hơn, thì giá nó lên cao hơn tí, thì mày bán được ở 150. Thì mình là người nói bọn nó là cái tài sản của nó bán được bao nhiêu. Nó cứ sáng là mình vô ấy, mình nói về mấy cái sếp của mình, mấy người ở trên mình về kinh tế ở bên Mỹ là bị như nào. Thì ngay bây giờ bên Mỹ ấy, thì giá gì cũng lên hết, gọi là lạm phát, gọi là inflation, hay bên Mỹ là gọi là inflation, thì là gì cũng lên hết, nhà, đồ ăn, xăng, giày, quần áo, điện, lung tung, cái giá gì cũng lên hết, mà cái nhân vẫn làm tiền giống nhau hết. Tiền của mấy người làm nó không lên, mà mấy cái giá để sống lên, nhà lung tung nó lên, mà mình làm bao nhiêu nó vẫn như vậy thôi. Thì nó bị như vậy là nó không được, tại vì cái giá nó cứ lên mà mình làm tiền giống nhau thì mình không sống nổi được. Thì mình phải nói bọn nó về như vậy, phải nói nó về tiền lời nhà băng cho mượn ấy.
Thì bên Mỹ bây giờ nhà băng tấm giá nhà cái gì cũng lên hết, cái nhà băng nó cũng cho mượn tiền nhưng mà nó cho mượn tiền nó muốn tiền lời, mà bây giờ nó chạc cái bao nhiêu chấm, nó chạc bây giờ nó chạc lên rồi, hồi xưa nó chạc 4 chấm, 100.000 thì trả 4.000 một năm, mà bây giờ nó lên đến 8 chấm thì trả 8.000, thì lên hai lần luôn. Tại nó lên giá thì mình nhân của mình mượn ít tiền, mình nhân to đến mượn nhiều tiền thì nó phải mượn like 1 triệu đồng đô, nó nhiều rồi, nhiều. Hồi xưa là 4, bây giờ lên là 8 thì nó có rất nhiều tiền lắm, tại vì bọn nó mượn nhiều tiền thì cái tiền lời gấp đôi. Bây giờ tiền nó đắt quá, nó không mượn nổi. Thế thì mua nhà nhá, bây giờ mua nhà hồi xưa nó mượn nhà băng rồi nó phải trả nhà băng cứ tháng nào trả 1.000 đồng, nó thuê được 1.200 thì tháng nào nó cũng ăn được 200 đô nhá. Và bây giờ nó thuê nó mua nhà rồi giá nó lên rồi, giá rồi chấm nó cũng lên rồi, thì bây giờ nó mượn ít hơn, lại bây giờ giá lên chấm lên nó mượn ít hơn, mà tháng nào nó cũng phải trả nhiều hơn nữa. Bây giờ nó phải trả 1.300 một tháng để mua cái nhà đó, mà cái nhà nó chỉ thuê được 1.200 thôi, thì tháng nào cũng mất 100 đô ấy, thì mua nhà làm gì, mình mất tiền, tháng nào cũng mất tiền thì mình mua làm gì, hiểu không? Thì nếu tiền lời nó lên như vậy thì mấy người mượn tiền ấy nó không muốn mượn nữa, tại vì tiền nó đắt quá không mượn nổi. Thì bên Mỹ nó bị như vậy, tiền nó lên thì giá lên rồi chấm lên thì tiền của mình ấy, nó xuống, thì mình không xài tiền đó để mượn tiền nhiều hơn được nữa, tại vì chấm nó cao quá rồi. Vậy bây giờ bên Mỹ ấy, không có nhiều người mua nhà hay mua đất hay mua văn phòng hay mua nhà ở, nhà trọ to để ở ấy, gọi là apartment, cho thuê hay cho thuê to ấy. Rồi bọn bây giờ từ 2022 đến 2023 không có nhiều người mua với bán nữa, tại vì bên bán không bán nổi, tại vì nó muốn bán cao mà bên mua ấy nó không được tiền nổi được, thì nó không mua được giá cao, thì người ta không muốn bán ít hơn, tại vì nó mất lỗ. Là người mua không mua nổi, tại vì cái tiền không có đủ tiền để trả tiền, nó rất bị dẫn thôi, đang đợi nó xuống. Thì bên Mỹ nếu mình mượn tiền đấy, mình chỉ cần no là mình mượn tiền để mua văn phòng nhé, rồi cứ văn phòng mình cho người ta thuê cái văn phòng đó, là tháng nào ấy cái mình chiếu thì bằng bao nhiêu ấy, thì cái văn phòng nó phải làm hơn cái tiền mình thuê để mình lấy tiền đó, mình chỉ trả nhà băng, mà nó cần lấy tiền ra túi để trả nhà băng. Nên là như vậy. Bây giờ cái tiền mượn nhà băng cao quá, thì cái giá mình thuê không cao bằng cái giá nhà băng tiền lời người ta băng của mình, thì mình cho thuê làm gì, mình mất tiền, cái tháng nào cũng mất tiền mình thôi, nó không đúng. Thì người ta không muốn mua, người ta lựa cái đợi thôi, thì người ta cứ đợi thì cái kinh tế bên đây nó đi xuống, tại vì không có nhiều tiền ở trong cái kinh tế mình cái làm bên Mỹ đang xuống. Nó vẫn có hai gọi là asset type, hai tài sản lớn lên là nhà trọ hay nhà cho thuê to ấy, giống hotel ấy, không phải nhà bình thường đâu. Những cái đó đang lên với xưởng đang lên, xưởng hay công ty đang lên, tại vì nhà trọ nó lên, tại vì tiền mượn tiền nhà băng, tiền lời nó cao quá thì nhân nó không đi ra nhà băng nó mượn tiền được, để mua nhà nó tháng nào nó không trả nổi cái tiền lời, tại vì tiền lời nó cao quá. Mà bây giờ tiền lời nó cao luôn, nó cao quá đúng không, nó bắt mình phải bỏ nhiều tiền hơn vô, nó mới cho mượn tiền, phải bỏ nhiều tiền hơn, mà mình lấy được ít tiền hơn, mình phải trả tháng nào cũng phải trả nhiều tiền hơn nữa, thì nhân nó không trả nổi, theo tháng nó không trả nổi được cái tiền lời đó. Vì như vậy nó ép mấy người nhân phải đi ở nhà trọ hay ở nhà thuê thôi. Thì biết như vậy thì mấy cái chủ ở nhà thuê đó nó cứ chạc tiền mướn nhà nó cao hơn. Tài sản ở nhà trọ với ở công ty nó ngon, tại vì ngay bây giờ nhiều người muốn, tại vì nhiều người không vô được nhà thì nó phải đi ở nhà trọ thôi, thì bọn nó phải trọ, thì cái chủ nó cứ ép tiền tháng lên mình phải chịu thôi. Bây giờ công ty nó lên, tại vì từ 2020 đến 2023 bên Mỹ nó có nhiều người muốn vô để làm đồ trong đây, làm đồ bên đây, thì nó cứ phải mở xưởng để làm đồ, cứ mở. Thì tại vì nhiều người xài tiền thì mình cần làm mấy đồ trong Mỹ hơn, để mà khỏi là mua đồ ở bên Việt Nam hay bên China nữa, cứ mua ở Mỹ, làm mua Mỹ nó làm ở đây cho ngon hơn, với đến nhanh hơn với. Tại vì bây giờ China nó không cho nhân ở trong nước của nó gửi tiền qua Mỹ rồi, nó đóng rồi, thì bọn mình muốn mua ít đồ hơn của bên đó, thì mình muốn làm nhiều đồ hơn trong nước của mình, thì cho cái nước của mình nó lên, tại vì mình khỏi xài tiền bên đó, mình cứ xài tiền trong nước của mình thì nước mình phải lên thôi. Thì mình phải đọc về cái đó, làm về cái đó. Rồi cái giá nhà trọ nó cứ lên, tại vì nhiều người muốn hơn, nhiều người phải ở nhà trọ hơn, thì cái giá nó cứ lên thôi. Bây giờ bên đây nhìn đâu nó cũng xây nhiều nhà trọ lắm, mà văn phòng ấy, Covid xong văn phòng ấy, nhiều người không đi vô văn phòng để làm nữa, tại vì nó biết là mình không cần vô văn phòng làm nữa, mình làm ở trên laptop, ở nhà mình cũng được, không sao đâu, sao mình phải vô văn phòng. Thì bây giờ nhiều văn phòng ở bên Mỹ này đang bị đóng, vì người ta không muốn thuê nữa thì nó phải đóng thôi. Thì bên đây đang bắt đầu xài mấy cái văn phòng đó đổi đi để
không phải văn phòng để làm nữa, mà văn phòng để làm bác sĩ hay văn phòng để làm research ấy, là chỉ làm mấy đồ coi máu hay gì văn phòng như vậy thì không cần, tại vì nó phải đổi, hay nó làm cái nó cái văn phòng nó đập tường đi, nó làm tường cao hơn rồi nó bỏ tường lên để nó làm về nhà trọ, nó đổi từ văn phòng qua nhà trọ luôn, tại vì nhà trọ nhà thuê ngay bên đây bây giờ nhiều cần quá rồi, thì nó cứ đổi, nó làm tiện kiểu đi vậy thôi. Bây giờ giá của văn phòng nó xuống nhiều hay nhiều thì bọn nó mua rồi bọn nó đập, bọn nó sửa, rồi bọn nó làm qua văn phòng bác sĩ hay qua nhà thuê để cho thuê để lấy tiền như vậy. Và nhà mình ngày nào mình muốn mua, mình nhìn tài sản hay đồng sản của mấy người mang đến đây, bọn nó muốn làm biết là bọn nó có mấy cái đất này, có mấy cái văn phòng, mấy cái nhà thuê này nó muốn biết bao nhiêu, rồi mình làm cái đó, mình xem ở trong Houston bọn nó đang bán bao nhiêu đồng một square foot hay bao nhiêu đồng một cây số, thì mình là người ấn lên ok cái đất này, cái building này mới bán 55 tỷ đô, thì cái cây số to như này, nó to như này, nó 57 đồng một cái cây số hay một cái square feet, thì của mày là bao nhiêu, rồi của mày nằm ở đâu, đất hiếu nhìn thấy chỗ nào, cần đường đi không, nhiều vậy xem hết nó rồi mình đưa nó giá, ok cái này giá của mày này, cái này là cái đất mày là bao nhiêu tiền này, thì nó lấy giá đó, mình lấy giá đó, rồi mình làm cái đó, rồi mình lấy một cái phần của nó lấy cho nó, để bọn nó biết là bọn nó cuối năm ấy bọn nó trả tiền thuế, bọn nó lem được bao nhiêu, hay bọn nó biết tiền bọn nó xuống được bao nhiêu, tại vì bên Mỹ hay ở đâu ấy là mình mua đất hay không phải đất, mình mua nhà hay mình mua văn phòng ấy, cái tường hay cái cửa ấy, cái năm nào nó bị bể hay bị sao ấy, mình biết mình lem được ra cái tiền mình làm bao nhiêu được, thì mình trả chính phủ ít tiền hơn. Thì mấy người giàu này nó làm nhiều tiền lắm thì nó phải cần nhiều đất hay nhiều đất và nhiều nhà nhiều, để cuối năm nó lem ra, nó biết ra để nó khỏi trả chính phủ nhiều tiền, nó làm như vậy để nó cứ bỏ tiền vào túi thôi, nó phải trả thuế. Thì mình cứ mua real estate, hay mình cứ mua mấy cái đó để mình làm như vậy, mình không bao giờ cần trả thuế, thì mình cứ lem thôi. Cái năm nào có năm cái văn phòng nha, rồi một năm mình lem được hay mình biết được 100.000 đi, mình có năm cái thì mình trừ đi 500.000 được một năm của cái tiền mình làm thuế, thì mình không trả ít thuế hơn, hay mình không trả thuế luôn, tại vì cái tiền mình làm, cái tiền mình mất đấy, tại vì nó cũ rồi, mình phải sửa ấy, nó cũ rồi thì nó kéo cái nó ra nhau 500, mình làm được 500 mình mất 500, tại vì tiền nhà nó bị hư rồi phải sửa, thì là 0 đồng thì mình không cần trả thuế, thì mình làm nó cho bọn nó luôn. Mình nói nó bao nhiêu tiền, với cuối năm mình nói nó là ok mày được trừ phần mày ra cái thuế của mày, thì mày bỏ tiền vào túi của mày được. Thì đó là hai cái mình làm ở chỗ này, cái công ty này. Thì mình làm ở đây vì mình muốn học về coi đất như nào, coi văn phòng, coi nhà, coi mấy nhà thuê như nào. Nó chỉ ở đây nó chỉ mình làm kiểu bọn nó làm kiểu to ấy, thì làm ở đây nó chỉ mình như vậy, thì mình đi làm thì nó chỉ mình nữa để mình biết là có đủ tiền mình đi ra làm cho một mình biết làm nó như nào, mình biết coi đất như nào, trả bao nhiêu tiền để không ai ăn gian mình được hết, rồi làm ở đây nó cho mình gặp nhiều người lắm, gặp nhiều người đại gia, nhiều người có tiền, thì bọn nó vô đây bọn nó phải cần mình làm cho bọn nó, thì mình nhìn thấy là ai mình bắt tay bọn nó, mình cho tôi hỏi số phone, rồi khi nào mình ra mình gọi bọn nó, hỏi làm cho bọn nó, hay hỏi về hỏi bọn nó về mượn tiền ở đâu, ai đang cho mượn nhiều tiền như vậy, tìm mấy người là biết xây như nào thì mình gặp bọn nó, thì muốn xây thì mình biết có bọn nó trong phone, thì cứ gặp nhiều người hơn, làm đây gặp nhiều người lắm, thì gặp nhiều người hơn thì tốt cho mình hơn, tại vì khi nào ra đời thì có nhiều số phone đẹp gọi, nhưng mà cần gì về đấy nó cho mình nhiều đồ để ấn máy tính để học ngay bây giờ, chấm bao nhiêu, nhà băng nó cho mượn bao nhiêu, mình phải bỏ xuống bao nhiêu, bây giờ mượn như nào, phải cần cái gì, nó muốn coi cái gì, ở đây nó biết hết, thì mình nằm ở đây mình biết luôn, khi nào mình cần, khi nào đến giờ rồi để mình có đủ tiền rồi mình đi ra mình biết luôn. Học của bọn nó làm như nào thì mình làm to với bọn nó một ngày luôn, thì ý mình là như vậy, ý mình muốn làm như vậy, thì nó không dễ đâu, mà đời cũng dễ đâu, thì mình làm thôi, mình học rồi một ngày nó cũng dễ thôi, không cần đâu. Mình vô mình làm mấy cái này, mình làm đây cho bọn nó xem về kinh tế với về mấy đồ đang ở bên Mỹ bị sao ấy, về nhà, về đất, về building, là về văn phòng, hay về xưởng, lung tung hết, cứ cái gì tài sản ấy là mình phải làm hết. Đây văn phòng, đây là chỗ đặt ở chỗ anh, đây nó có 3 lần lên được luôn. Đây cái building này là cao nhất trong Houston, đó là Chase Tower, nó cao nhất trong Houston.
khi nào mình muốn đi lên ấy, đi xuống ấy, mình phải scan thì mình xài cái thẻ của mình nó đưa mình ấy. Thẻ này, scan vào đây, lên sang rồi mới ấn số được, mình mới lên lầu được. Tôi làm như vậy cho mấy người không làm ở đây không vô được nữa. Giờ đang đi xuống đi ăn trưa. Chỗ mình làm mà. Chỗ mình đi vô ấy, bắt đầu đi lên chỗ làm, đi vô đây là. Giờ người ta bắt đầu đi mua đồ ăn. Đến giờ ăn luôn rồi, ăn trưa. Mình đi vô cái building nào, cái văn phòng nào cũng đi vô cùng nhau hết, đi bằng cứ đi qua. Giờ qua building khác phải ăn lên, ăn trưa. Mình ra ngoài mình ăn thôi, hay mình ăn ở trên chỗ làm cũng được, mà mình thích ra ngoài ăn hơn. Tại mình ở trong nhà hết, mình ở trong building hết từ sáng đến tối rồi. Hôm nay nắng mà không sao đâu. Ra ăn có gym luôn nè. Qua bên đó cũng được, ăn ở ngoài bên đó. Mới ra ngoài xong thì cái đó nó cứ mình muốn đi building khác thì nó cùng nhau hết, nó cứ cùng nhau từ building này qua building này, rồi building đó văn phòng có qua văn phòng này. Và bây giờ bắt đầu mình qua bên đó ăn cơm, ăn ở ngoài hôm nay. Người ta ăn ở ngoài là trong đi à. Giờ mình ra đó, giờ xuống lầu. Nằm đây cũng được. Đặng nữa đi xuống nữa. Khi mình mới ở bên kia kìa. Bây giờ mình qua đây rồi. Máy giúp hết đang mang đồ ăn cho mấy người mua ấy, đi gửi ấy. Mình cao chưa? Mới xuống đó. Ngoài ra mình từ cái phòng này đi vào thôi, mình có nhiều hỏi đi bộ trong, hỏi đi bộ ngoài đường, đi trong ngoài đi. Thì mình đi muốn ngồi đâu đến ngồi, mình nên ngồi đây, có 2 cái máy nước làm rồi. Nhưng đến giờ thì mình đi gặp người ở trên laptop và nói chuyện với bọn nó, rồi không có thì làm mất. Ngồi đông được, chọn ngồi đông được. Thân ở chỗ, thân hơi.
xuống coi này. Đây anh xây bên đây này. Anh xây cái hotel hay cái gì á. Rồi nhà thuê, nhà trọ. Anh xây đó. Thì nó có kết thạc cây để cho người ta ra uống nước hay đi bộ để đẹp. ba cái luôn. Anh xây chưa xây xong thì cái nhà này cái chỗ này cũng qua công ty của mình, qua văn phòng của mình hỏi về giá và giá của tao thuê nhà này bao nhiêu được, hay giá của tao bao nhiêu. Will be Min, Samir, and Daniel. Min and Samir in Houston, Daniel being in LA. Are you guys able to see it? Yes, we are. We can. List. Hey everyone, my name is Min Nguyen. I'm also a rising senior at the University of Houston, major in finance with a special track in commercial real estate based out of the Houston office. So those were some great points that Samir have made. While the industrial properties continue to be the most sought after asset type, we are facing challenges heading into late 2023. Despite the national vacancy rate being expected to stay below the 20-year average, which is 7.3%, the next 12 months could be tough for the market. Industrial investment has actually witnessed a 50% in drop of investment from peak 2021 due to rising interest rate and the uncertainty around like asset pricing. The year-over-year sales volume has actually dropped about $48 billion. And the market cap rate has actually risen by 60 basis points year over year from 6.41% to almost 7% now due to the level of risk, the cost of investment, and has now increased due to debt cost, vacancy increase, and just adding on to the expense pot. It's affecting the cost to get in for developers, so developers now have to accept a higher rate to enter these deals. As of now, we already have 1.6 billion square feet of industrial space listed for lease. We have another 600 million square feet of it in the pipeline unleased across the country as of June. Most of it is planned to be completed within this year. This has already caused our national vacancy rate to rise, our rent growth to slow down, and a record amount of newly built space that is impacted by the sharp interest rate and just increasing from the previous years. And it doesn't help that 10.7 billion of the CMBS loans will be maturing in the fourth quarter alone. With all that loan maturity, it may lead to increase in sales activities in the second half of 2023, which is not good because it will add even more supply to the market. This is adding on to developers' worries, and they already are concerned with the higher interest rate and how it's affecting their new projects. And it doesn't help that bank lending has also tightened. And this may lead to the decline in starting new projects. So currently, we already have 147 million square feet beginning construction in the first half of this year. During the same time last year in 2022, developers broke ground on 313 million square feet, which is more than a 50% cool down, signaling a potential decrease in new project completed construction in the coming years. As you can see, we have almost 1% in vacancy increase year over year, and our net absorption is declining about 160 million square foot. Overall, the US industrial market is experiencing a downshift in performance, and the next quarter will be critical in determining the future trajectory. I would now pass it on to Daniel to tell you more about what's the external factors of affecting the market and how EY is impacted. Thanks, Min, for passing it off. So